Đấy, sau khi mình hàn xong thì sẽ được như này. Thì đầu dương của cục pin sẽ hàn vào đầu B cộng, còn đầu âm của cục pin thì sẽ hàn vào đầu B trừ. Còn hai đầu bên ngoài này chính là nguồn ra của cái mạch này. Thì đầu cộng bên ngoài này sẽ hàn vào dây của công tắc, còn đầu trừ bên ngoài của mạch này thì sẽ hàn vào dây của motor. Và mình sẽ đi lắp lại với nhau nhé. Đấy, sau khi mình chế xong thì sẽ được như này. Và giờ mình sẽ đi sạc, sau đó sẽ test cho mọi người xem nhé.
thì khi sạc nó sẽ lên đèn đỏ và sạc đấy nó sẽ lên đèn xanh.